Chào mừng các khán giả của Vietnam Innovators đã quay trở lại với tập ngày hôm nay. Mình là Ruby Nguyễn, host của chương trình. Và hôm nay mình có một khách mời rất đặc biệt. Vị khách mời này là người đầu tiên xuất hiện trong Vietnam Innovators phiên bản tiếng Anh. Ngày xưa là do Hảo Trần host. Và nếu mà các bạn có coi cái tập season ending của season 1 do Hảo chia sẻ, thì Hảo nói tập mà Hảo yêu thích nhất là tập đầu tiên, cũng với khách mời này luôn. Đó là anh Đức Phùng, hiện đang là General Manager của Gojek tại Việt Nam. Cảm ơn anh Đức đã dành thời gian cho chương trình và đã quay trở lại với Vietnam Innovators ngày hôm nay. Xin chào Ruby và xin chào Vietcetera lần nữa. Và sau một năm thì không biết là cá nhân anh Đức có gì mới ngoài việc là thêm 1 tuổi và thông thái hơn. Cũng khoảng giờ này năm ngoái, nếu mình không nhầm, cái số 1 của cái chương trình Vietnam Innovator lần đấy là hình như là tháng 9 năm ngoái. Lúc mình ngồi đây thì cái thời điểm lúc đó là Gojek vừa mới có một cái bước chuyển mình từ màu đỏ qua màu xanh. Lúc đấy là thương hiệu Go Việt là chuyển thành thương hiệu Gojek, và tất cả các bác tài ở trên đường thì thay cái màu áo khoác từ màu đỏ sang màu xanh, và Gojek chính thức bắt đầu đứng lên vai người khổng lồ để có những cái bước tiến xa hơn cho thị trường Việt Nam. Thì đến bây giờ 1 năm nhìn lại thì chắc là cũng có một vài cái mới. Thứ nhất là mình nghĩ là cái như Ruby nói là có thể thông thái hơn, nhưng mà mình nghĩ là cũng có thêm một vài nếp nhăn. 1 năm cũng khá là nhiều biến động với Covid và những cái sự phát triển của Gojek trong năm vừa rồi thì cũng khá là nhiều những thứ để suy nghĩ. Mình cũng có thêm một vài kilo mới do ở nhà nhiều và gọi đồ ăn liên tục, nên là cân nặng cũng có thay đổi. Và chắc là một cái mới nho nhỏ vui vui nữa thì là trước giờ thì mình nghĩ mình là một người mà cả bản thân cũng như là mọi người xung quanh thì hay gọi là workaholic, người nghiện công việc ấy. 1 năm vừa rồi thì cũng phát hiện ra được một cái đấy là thực ra là cũng có những lúc mình có thể tách ra được khỏi công việc. Mình có một cái chuyến đi du lịch hang én mà trong 2 ngày không hề có internet, không thể truy cập được công việc, không thể gọi được mọi người, không có WhatsApp, không có Slack. Thì cũng thấy là mình cũng sống sót được 2 ngày đấy, chứ cũng không nghĩ là tận thế nó sẽ đến khi mà mình không kết nối với công việc 24/7 như đợt trước. Thì chắc là cũng có mấy cái điểm. Thế là chứng tỏ là thông thái hơn rồi đó. Thế thì câu hỏi tiếp theo của Ruby vẫn liên quan đến cái mới, đó là GoCar. Ruby có biết là GoCar vừa mới được launch trong thời gian gần đây, thì liệu đấy có phải là điều mới nhất của Gojek hay không? Hay ngoài ra còn điều gì nữa mới nữa? Anh có thể chia sẻ thêm được không ạ? Gojek trong năm vừa rồi thực ra có rất là nhiều cái mới. Thứ nhất là sau khi thay đổi sang một cái thương hiệu mới thì cũng phải xây dựng lại cái hệ sinh thái của mình. Lúc đầu có rất nhiều tài xế cần phải chuyển họ từ áo đỏ qua áo xanh. Đấy, và xây dựng thêm những cái lực lượng tài xế mới nữa. Khách hàng cũng tương tự như vậy. Có những khách hàng đợt trước thì họ sử dụng cái app Go Việt, thì mình phải chuyển họ sang cái nền tảng mới. Và cái lý do lớn nhất ở đằng sau cái sự thay đổi thương hiệu của Gojek đấy là muốn sử dụng cái nền tảng công nghệ của Gojek. Trước đó Go Việt và Gojek là 2 cái app khác nhau. Thì khi mình kết hợp lại thành một cái app thì mình có thể tận dụng được một cách rất là nhanh và hiệu quả những công nghệ mà Gojek đã có sẵn, đã xây dựng qua rất là nhiều năm ở bên Indo. Và cái việc đưa một sản phẩm hay là đưa một tính năng về Việt Nam nó gần như là chỉ việc bật công tắc thôi, có sẵn một cái bộ điều khiển các cái tính năng ấy rồi là ok, cái này Việt Nam bấm nút một cái thì nó sẽ có ở Việt Nam. Và trong 1 năm vừa rồi thì Gojek đưa ra khoảng đâu đó tầm 40 cái tính năng mới giúp cho cái việc đặt đồ ăn dễ dàng hơn, di chuyển dễ dàng hơn, an toàn hơn. Thì đấy là với những cái sản phẩm hiện tại. Về mặt ứng dụng thì trước đó Gojek có một cái ứng dụng dành cho tài xế và một ứng dụng dành cho khách hàng. Và trong năm vừa rồi thì Gojek cũng ra được cái ứng dụng thứ 3 còn lại, đủ 3 cái siêu ứng dụng để dành cho các nhà hàng nữa. Thì đấy gọi là GoBiz, một cái phần mềm để quản lý đơn hàng và các chương trình khuyến mãi của các đối tác nhà hàng. Thì trong 1 năm vừa rồi thì nó thật sự là một cái roller coaster, nó khá là nhiều những cái sự thăng trầm của Gojek. Thì trong cái giai đoạn quý 1 thì đấy, với tất cả những cái như mình vừa chia sẻ, thì Gojek đang trên một cái đà đi lên như thế này. Thì đến quý 2, quý 3 là
là rút xuống, và nó có rất là nhiều những cái xoắn, là lúc đấy là cái làn sóng Covid thứ tư nó ập đến, là có rất nhiều kế hoạch lớn của Gojek trong năm thì cũng bị hoãn lại. Trong đó có Coca thực ra là một sản phẩm mà Gojek đã dự định từ cuối năm ngoái là trong nửa đầu năm nay sẽ ra mắt thị trường. Nhưng mà vì dịch và thành phố cũng có yêu cầu là tạm ngưng tất cả các cái hoạt động di chuyển chở khách bằng cả xe 2 bánh cũng như là xe 4 bánh, nên Coca cũng có tạm dừng. Cái dịch vụ gọi xe 2 bánh cũng bị tạm dừng cho mãi đến cái đây khoảng 2-3 tuần thì mới được mở lại. Rồi GoFood cũng có khá là nhiều khó khăn trong cái giai đoạn này. Thì Gojek trong cái giai đoạn mà roller coaster đấy thì cũng phải rất là uyển chuyển, linh hoạt để nhìn xem là với một cái doanh nghiệp mà sứ mệnh của mình là mang lại được một cộng đồng tốt hơn, mang lại cái sự sống tốt hơn cho thành phố, cho những đối tác của mình, cho người dân thành phố, thì mình sẽ làm gì. Thì cũng đưa ra rất là nhiều thay đổi. Thứ nhất là những cái thay đổi về gọi là cái quy trình hoạt động cho các bác tài. Trong đợt đấy thì thành phố có rất là nhiều những quy định mới. Các bác tài ra đường thì phải đeo băng shipper, phải có mã QR code, vân vân và vân vân. Thì những cái thay đổi về cái quy định như thế thì Gojek phải thường xuyên cập nhật cái phần mềm của mình, cái quy trình vận hành của mình, để làm sao có thể đáp ứng được các yêu cầu của thành phố và giúp cho các bác tài duy trì được cái việc hoạt động. Bởi vì đối với cả Gojek là nếu Gojek ngưng hoạt động thì mình cũng bị ảnh hưởng, nhưng người bị ảnh hưởng lớn nhất và nặng nề nhất thực ra là các bác tài tài xế. Thì Gojek đưa ra rất nhiều những cái sự thay đổi như vậy, ra các cái gói gọi là cứu trợ, thì gọi là hỗ trợ về mặt tài chính, khoảng lên đến hơn 4 tỷ cho các cái bác tài của mình trong giai đoạn đấy, bởi vì thu nhập của các bác thì bị ảnh hưởng khá là lớn. Với GoFood thì cũng chuyển ngay lập tức sang việc là với các nhà hàng F&B ăn uống tại chỗ thì không được phép hoạt động nữa, thành phố cấm thì làm thế nào để giúp người dân có thể có được đồ ăn. Thì trong giai đoạn đấy thì các siêu thị và các cửa hàng tiện lợi thì được mở cửa, nên là Gojek có tập trung đổi cái hướng phát triển các nhà hàng đối tác của mình sang cái việc đấy. Thì có rất là nhiều những cái thay đổi trong cái giai đoạn roller coaster đấy. Thì gần hết quý 3 thì tầm tháng 8 thì Gojek có nhìn thấy một cái cơ hội ở trong thị trường, một cái cơ hội để mà Gojek có thể chung tay được với thành phố, góp phần đẩy lùi đại dịch. Đấy là lúc đấy nhu cầu đi lại của các y bác sĩ rất là cao. Vì theo lịch bình thường thì các bác sĩ sẽ có các cái phương tiện di chuyển mà nó cố định, sáng 7 giờ sáng và chiều thì 5 giờ chiều chẳng hạn. Thế nhưng cũng có những bác sĩ mà muốn nhu cầu di chuyển nó linh hoạt hơn. Đấy, họ và nhiều khi có cấp cứu chẳng hạn, có một cái gì đấy khẩn cấp thì họ cần phải di chuyển giữa các địa điểm làm việc khác nhau. Thì cái nhu cầu đấy đang lên rất là cao. Và Gojek nhìn thấy là nếu mà mình có thể đưa một cái dòng sản phẩm Goca mà có những tiêu chuẩn rất cao bảo vệ sức khỏe cho các y bác sĩ thì mình cũng có thể giúp thành phố được trong cái giai đoạn này. Thì Gojek mới quyết định thay đổi cái sản phẩm Goca trước đấy mà mình đã định launch là sản phẩm Goca bình thường, thì chuyển sang cái dòng sản phẩm Goca Protect với những cái tính năng mới, an toàn, đảm bảo sức khỏe hơn, áp dụng cho các y bác sĩ. Và đợt đấy thì rất là vui, có 50 bác tài gọi là xung phong, sống xa gia đình trong suốt hơn 1 tháng và hàng ngày là vận chuyển cho các y bác sĩ và lực lượng y tế của mình, và cũng hoàn thành được rất là cái mong muốn lúc đầu mà Gojek đưa ra là có thể phục vụ được thành phố. Thì sau đó đến đầu quý 4 là khoảng tháng 10 thì lúc đấy thành phố bắt đầu dần dần mở cửa trở lại. Và Gojek cũng có nhận thấy là không chỉ các bác sĩ mà người tiêu dùng của thành phố Hồ Chí Minh cũng có, và của Việt Nam chung, đã có những cái thay đổi trong cái nhu cầu đi lại của họ ưu tiên về yếu tố an toàn hơn. Và Gojek một lần nữa đưa ra quyết định là mình sẽ mang đúng những tiêu chuẩn mà mình đã phục vụ và đảm bảo được sự an toàn cho các y bác sĩ và các đối tác tài xế trong giai đoạn giữa dịch, là cái lúc dịch đang cao điểm, để áp dụng cho toàn bộ người dân thành phố. Thì đến đầu tháng 4 là lúc mà roller coaster nó gần xong và bắt đầu trở về lại với cả cuộc sống bình thường, thì Gojek đưa ra cái sản phẩm Goca cho toàn bộ thị trường. Cảm ơn anh Đức đã chia sẻ hành trình sóng gió nhiều thăng trầm trong năm 2021 vừa qua. Tức là Ruby tóm lại câu chuyện của anh Đức một chút xíu này, là đầu năm 2021 thì mình bắt đầu với một cái sự
với một cái sự tăng trưởng rất là tốt, bởi vì mình có cái sự thay đổi về chiến lược và thay đổi cả về thương hiệu từ năm ngoái, và mình bây giờ có thể đứng trên vai của người khổng lồ, launch một lúc 40 feature mới quá hoành tráng. Xong sau đó thì mình bị ảnh hưởng bởi làn sóng thứ tư của Covid, và trong đó nó có rất nhiều giai đoạn thăng trầm, trầm nhiều hơn là thăng. Như vậy, nhưng mà cũng có những cái thăng liên quan tới việc là trong những cái lúc khó khăn như thế, mọi người vẫn có những ý tưởng thay đổi cái mô hình hoạt động của mình, xử lý ứng biến với tình huống hàng ngày khi mà nó xảy ra, đặc biệt là với câu chuyện mà các bác tài cùng làm việc với lại các bác sĩ, đội ngũ y bác sĩ để có thể cho họ cơ hội đi lại trong thời điểm dịch. Thế thì trước khi sang cái phần GoCar, mà Ruby rất là tò mò phần GoCar, muốn hỏi anh Đức thêm một số câu hỏi, nhưng mà trước khi sang đến đó thì Ruby muốn hỏi anh Đức là đâu là cái điểm thăng hay điểm trầm mà anh sẽ nhớ nhất và sẽ không bao giờ quên trong giai đoạn vừa qua? Đấy là hôm mà chương trình GoCar Doctor bên mình cái tên cho cái dự án mà ra mắt GoCar Protect dành riêng cho các y bác sĩ, thì cái biệt hiệu của cái chương trình đấy gọi là GoCar Doctor. Thì hôm GoCar Doctor chính thức lăn bánh thì mình có đi ra để thăm các anh em, các bác tài, để xem mọi người có ổn không và mọi thứ chuẩn bị đến đâu rồi. Thì cũng phải kiểm tra Covid, xét nghiệm xem có Covid không, mặc một cái bộ đồ bảo hộ rất là kín vào và đi trên xe, đi từ nhà mình đến chỗ mà các tài xế trong giai đoạn đấy là họ phải ăn ở tập trung mà 3 tại chỗ. Tất cả 50 các bác tài của chương trình GoCar Doctor thì đều ở chung tại một khách sạn, thì mình có đi từ nhà đến đấy. Thì trong ngày hôm đấy nó cũng là một cái gọi là roller coaster nho nhỏ về cái cảm xúc của mình, nên mình rất là nhớ. Tức là lúc mà mới chuẩn bị đi ra khỏi nhà thì cái cảm giác của mình là khá là buồn, bởi vì lúc mình đi đấy là khoảng 7 giờ sáng. Thì bình thường là 7 giờ sáng là thành phố rất là tấp nập, rất là nhộn nhịp, mọi người đi làm, hàng quán bắt đầu mở cửa và thành phố sẽ rất là đầy sức sống. Còn hôm đấy mình đi ra thì trên đường thật sự là gần như không có một ai di chuyển. Các hàng quán thì đều đóng ở rất nhiều nơi. Những cái quán hàng ưa thích của mình hẳn hoi thì đã bắt đầu treo biển là cho thuê nhà lên, cho thuê mặt bằng lại, họ đã đóng cửa rồi. Bình thường đi đường thì sẽ có rất nhiều LCD hoặc các cái biển billboard quảng cáo, thì những cái biển nó cũng hạ hết xuống, vì trong giai đoạn đấy thì các công ty cũng đều không hoạt động quảng cáo nữa. Thì cảm giác khá là buồn, vì mình thấy là thành phố đang trong một cái giai đoạn rất là khó khăn. Nhưng mà lúc mà đến nơi gặp các đối tác, các anh em, các bác tài tham gia vào trong chương trình thì mình lại cảm thấy cũng có một cái niềm vui. Đấy là các bác tài thì mặc dù là họ phải trải qua một giai đoạn khó khăn, là họ biết là một tháng tới họ sẽ không được gặp gia đình, họ sẽ không được đi đâu hết, chỉ được tham gia vào chương trình này thôi. Thế nhưng mà tinh thần của họ thì rất là lạc quan. Lý do là họ biết là việc họ đang làm là đang giúp cho lực lượng y bác sĩ, và thông qua việc giúp cho lực lượng y bác sĩ thì cũng sẽ giúp cho thành phố. Và mong muốn của tất cả mọi người, của các bác tài đấy cũng như là của đội ngũ Gojek lúc đấy là chỉ mong làm sao để thành phố Hồ Chí Minh có thể khỏe lại sớm, để mọi thứ có thể dần dần quay trở lại. Thì tinh thần của các bác rất là lạc quan, các bác chuẩn bị rất là sẵn sàng, các bác dạy cho nhau cách mặc bộ đồ bảo hộ vào và bỏ ra như thế nào để hạn chế khả năng lây nhiễm, và chia sẻ cho nhau những bí quyết hoạt động. Thì mình cũng cảm thấy là vui lên, và cũng nhớ lại là ôi, cái việc mà mình đang làm thì nó cũng đáng để tự hào. Thì một cái cảm giác khá là tự hào về cái dự án đấy. Thì nó là một cái sự thay đổi về tâm lý trong một ngày. Thì mình rất là nhớ cái ngày hôm đấy. Cảm ơn Đức đã chia sẻ một câu chuyện rất là cảm động. Và bây giờ thì thành phố cũng đang khỏe mạnh lại, và Gojek cũng đang launch GoCar. Thì câu chuyện của GoCar thì là một người dùng, Ruby rất là vui khi được nghe tin đấy, bởi vì thực ra là mình cũng không có quá nhiều sự lựa chọn đối với những cái giải pháp đi lại của mình trong thời điểm hiện tại. Khi mà có thêm một nhà cung cấp nữa, và nhà cung cấp tốt giống như là GoCar, thì chắc chắn là tin vui rất nhiều người dùng mong muốn được nghe. Thế thì anh Đức có thể chia sẻ thêm, đó là dịch vụ của GoCar sẽ có gì khác biệt và tốt hơn so với những dịch vụ đang có sẵn trong thị trường ạ? Thực ra phương châm của Gojek từ lúc thành lập 2010 cho đến tận ngày hôm nay, và sẽ luôn luôn là một cái phương châm về cách mình lựa chọn và xây dựng và phát triển sản phẩm của mình. Đó là luôn luôn đặt nhu cầu của khách hàng lên hàng đầu.
tất cả các yếu tố về thị trường, về cạnh tranh là những điểm dữ liệu khác để mình có thể cân nhắc, nhưng nó sẽ không phải là điều quyết định xem Gojek sẽ lựa chọn sản phẩm nào và ra mắt vào thời điểm nào, với những tính năng như thế nào. Thì thực ra là điểm mà cái bài toán Gojek bắt đầu sắn tay và giải quyết trong cái giai đoạn quý 2, quý 3 đấy thì mình nhớ rất là rõ là trong rất nhiều cuộc họp của đội ngũ lãnh đạo cũng như là với cả tập thể nhân viên, thì một cái câu hỏi mà rất hay được đưa ra là với tình hình dịch như thế này thì mình sẽ làm thế nào để phục vụ được cho người tiêu dùng một cách tốt nhất. Thì một cái tín hiệu đầu tiên đấy là trong giai đoạn Goka Doctor thì khi mà khách hàng, người tiêu dùng biết đến chương trình này thì có rất nhiều người gửi email hoặc lên Facebook comment và các trang mạng xã hội của cậu Check và hỏi là ô thế bao giờ thì đến lượt tôi, bao giờ thì tôi được xài dịch vụ như thế này vì tôi thấy là quá là hay, quá là an toàn. Check cũng bảo đây có thể là một cái xu hướng mới và mình đang có một công cụ để đáp ứng được cái nhu cầu đó. Cậu Check cũng bắt đầu đi vào một cái quá trình để kiểm chứng lại là đó có phải là một cái nhu cầu thật sự của thành phố không, hay là chỉ của một nhóm nhỏ những người đang liên lạc thôi. Thì một cái nghiên cứu ở trên thế giới thì cũng chứng minh điều này là trước dịch thì top 3 cái yếu tố mà người tiêu dùng quan tâm trước khi sử dụng một cái dịch vụ gọi xe, đấy là cái thời gian di chuyển, là từ lúc đặt xe cho đến lúc đến đích thì có nhanh hay không. Thứ hai là cái sự tiện lợi. Và thứ ba là không gian riêng tư, nhiều khi mình lên xe mình cũng muốn yên tĩnh và có một cái không gian riêng, đúng không? Thì đấy là top 3 yếu tố trước dịch. Và sau khi dịch bùng nổ và trong giai đoạn bình thường mới thì yếu tố mà trở thành quan trọng nhất đối với người tiêu dùng lại là việc đảm bảo an toàn sức khỏe và hạn chế rủi ro lây nhiễm. Thì bảo trên thế giới một cái xu hướng mới về nhu cầu người tiêu dùng nó đang hình thành như vậy. Ở Việt Nam thì sao? Thì Gojek cũng khảo sát với cả toàn bộ người dùng của mình và cũng thấy là Việt Nam thì cũng không hề khác gì với cả xu hướng của thế giới cả. Và khi mà hỏi về là thế vì sao bạn sẽ không lựa chọn một dịch vụ gọi xe thì, hoặc là không lựa chọn là việc đặt xe để di chuyển, thì các câu trả lời của khách hàng cũng đều xoay quanh cái việc là làm thế nào để tôi có thể an toàn. Họ sẽ quan tâm đến việc tài xế đã có đảm bảo sức khỏe hay không, khách hàng trước đó sử dụng chung cái xe và dịch vụ với mình thì có đảm bảo sức khỏe hay không, tài xế đã được tiêm phòng hay chưa, vân vân và vân vân. Thì với hai cái insight về xu hướng của thế giới và của Việt Nam như vậy thì Gojek nghĩ là ok, đây là một cái bài toán thật sự mà Gojek cần phải giải quyết. Và đó là lý do mà Goka Protect ra đời. Và tất nhiên là đồng thời là khi mà Goka Protect ra đời thì hiện nay ở trên thị trường thì Goka Protect đang là dòng sản phẩm duy nhất mà áp dụng đến 3 lớp là kháng khuẩn và phòng ngừa dịch cho bảo vệ cho người tiêu dùng và cho các bác tài. Đấy là thứ nhất là toàn bộ các tài xế thì đều được tiêm 2 mũi vaccine. Thứ hai là để ngăn cách giữa tài xế và khách hàng thì có một cái lớp vách ngăn trong suốt để chắn giọt bắn. Nhưng mà vách ngăn thì chắc chắn là không bao giờ kín được toàn bộ xe, thì trong xe vẫn có một cái lượng không khí và không thể đảm bảo an toàn hết. Thì cái lớp phòng bị thứ ba là một cái máy lọc không khí mà Gojek phối hợp với cả Sharp thì lắp đặt cái máy lọc không khí cho tất cả các chuyến xe của Goka Protect. Máy lọc không khí mà cái máy lọc này theo các nghiên cứu thế giới thì họ nó giúp tiêu diệt được đến khoảng 99,5% số lượng virus ở trong không khí. Thì với 3 cái lớp bảo vệ như vậy thì tài xế và khách hàng thì có thể cảm thấy yên tâm về sức khỏe của mình hơn rất là nhiều. Và cái giai đoạn Goka Protect thì cũng là một cái minh chứng để cho Gojek rất là tự tin khi mà mang cái sản phẩm này ra cho thị trường. Bởi vì sau cái giai đoạn Goka Doctor đó thì toàn bộ các y bác sĩ và các bác tài tham gia chương trình thì đều khỏe mạnh trở về, không ai bị ảnh hưởng bởi Covid cả. Thì cái yếu tố an toàn, những cái tiêu chuẩn mới về sức khỏe và việc đảm bảo cái rủi ro, hạn chế rủi ro lây nhiễm thì chính là những cái điểm khác biệt của Goka Protect. Nhưng cái lý do nó ra đời không phải là để cho nó khác biệt mà là để thật sự giải quyết một cái bài toán của người dùng. Như Ruby nói là cá nhân mình, đúng không? Khi bây giờ mình di chuyển là mình đi lại, mình muốn có một cái phương thức di chuyển mà an toàn, mà mình cũng muốn người thân bạn bè của mình khi họ đi lại họ có một cái sự bảo vệ an toàn.
cao nhất cho sức khỏe của họ, thì đấy chính là lý do mà Goka Protect. Một chiến lược rất là hay ạ. Khi mà Ruby là đóng vai trò là người dùng và nghe thấy cái 3 tầng an toàn như thế, chắc là Ruby thấy là hơi kiểu là tiếng nhạc bên tai. Kiểu, rất là hay. Tuy nhiên Ruby muốn thử thách anh Đức một chút. Đó là anh có nghĩ rằng sự an toàn nó sẽ vẫn là một cái yếu tố quan trọng, trong những yếu tố quan trọng nhất đối với người dùng trong tương lai gần sắp tới hay không? Bởi vì Ruby thấy là Covid cũng đang dần dần bớt dần đi, mặc dù có những chủng mới xuất hiện đó, nhưng mà cái khả năng mà mọi người được tiêm chủng rồi được tiêm chủng thêm mũi thứ 3, mọi người sẽ quay trở lại với cuộc sống bình thường. Thì lúc đó chiến lược tiếp theo của Gojek sẽ là gì để tiếp tục chiếm được trái tim của khách hàng, của người dùng? Thực ra là đối với Gojek, nếu mà thật sự đại dịch được đẩy lùi sớm thì đó là một tín hiệu đáng mừng. Gojek thì vẫn tin rằng trong thị trường và trong những người tiêu dùng thì sẽ luôn luôn có một lượng khách hàng mà họ vẫn sẽ luôn luôn ưu tiên về và đề cao yếu tố sức khỏe lên cao nhất. Và đối với họ thì sản phẩm Goka Protect sẽ luôn luôn đáp ứng được những nhu cầu của họ về cái sự an toàn như vậy. Và nếu mà và cá nhân mình thì nghĩ rằng là việc là hoàn toàn không còn dịch nữa thì chắc là sẽ phải đợi khoảng 2 đến 3 năm. Bây giờ cả thành phố cũng như là cả Việt Nam và các quốc gia khác trên thế giới cũng vậy, thì đang chuyển sang tư duy thay vì hoàn toàn là đẩy lùi và tiêu diệt đại dịch thì là sống chung với dịch, và mình chấp nhận là sẽ vẫn có những cái rủi ro, và trong mình thay đổi cái cách sinh hoạt, cái cách làm việc của mình, làm sao cho có thể hạn chế tối đa cái việc lây nhiễm của bệnh. Còn nếu mà đến một thời điểm nhu cầu của thị trường thay đổi thì Gojek chắc chắn là cũng sẽ có những sự thay đổi về sản phẩm của mình để đáp ứng được cái nhu cầu mới của khách hàng thôi, bởi vì cái đấy luôn luôn là phương châm hoạt động của Gojek. Nên quay về là câu chuyện lúc nãy Đức có nói là cái cách mà Gojek ra đời là khi tất cả các doanh nghiệp gọi xe lúc đó ở tại trên thị trường toàn bộ Đông Nam Á thì đều xoay quanh mảng gọi xe 4 bánh. Gojek nhìn thấy một cái bài toán ở thị trường của họ lúc đấy là Jakarta ở Indo, là rất nhiều xe đã di chuyển ở trên đường và đang kẹt xe. Nếu khách hàng có thể gọi một cái xe hơi thì họ sẽ kẹt xe nhưng mát hơn. Thế còn nhưng mà nếu mà họ gọi một cái xe ôm thì họ sẽ đi được đến cái nơi họ cần đến. Thì đấy là cách mà Gojek đã ra đời, và đấy là cách Gojek luôn luôn nhìn vào thị trường là nhu cầu khách hàng ở đâu thì Gojek sẽ tìm cách để giải quyết nhu cầu đó. Thì sau dịch nếu nhu cầu không còn là vậy, an toàn về sức khỏe, thì sẽ có những nhu cầu khác, và lúc ấy Gojek sẽ liên tục cải tiến để có thể đáp ứng được nhu cầu đó của khách hàng. Ruby rất thích cách suy nghĩ của anh Đức cũng như của đội ngũ lãnh đạo của Gojek, đó là lấy khách hàng làm trọng tâm và luôn luôn khách hàng làm trọng tâm là chiến lược của mình. Và ban nãy anh Đức cũng có nói tới là mình lấy khách làm trọng tâm, và những thông tin còn lại về đối thủ hay thị trường chỉ là những cái điểm dữ liệu để mình đưa thêm vào trong cái hệ thống ấy, mình có thể cân nhắc cho hoạt động kinh doanh của mình thôi và cho quyết định của mình thôi. Tuy nhiên Ruby vẫn muốn hỏi anh Đức một chút xíu là bởi vì là GoCar ra đời chậm hơn một chút so với những player, những người khác ở trong thị trường đã cho ra sản phẩm tương tự như vậy rồi, thì không biết là đội ngũ của anh Đức có nhìn vào những gì họ đã làm, học từ những gì họ đã thành công và những gì họ đã thất bại để mà đưa vào trong bài toán kinh doanh của mình hay không? Điều gì là tốt cách đây nửa năm thì đến bây giờ chưa chắc đã là tốt, và ngược lại. Thế nên đối với Gojek thì sẽ luôn luôn duy trì hai cái gọi là nguyên tắc làm việc. Thứ nhất là như vừa rồi mình nói là làm thế nào để đáp ứng được nhu cầu của khách hàng trong những cái giai đoạn mà mọi thứ thay đổi thường xuyên, và trong giai đoạn dịch thì thay đổi gần như là hàng ngày hàng giờ luôn. Và đội ngũ của Gojek thì thật sự là trong giai đoạn đấy vất vả làm việc cho đến 1-2 giờ đêm để có thể thay đổi, đối phó được với những cái sự thay đổi liên tục như vậy. Và nếu mà Gojek vẫn dập khuôn và đi theo những cái dự định ban đầu là ra mắt sản phẩm Goka thông thường thôi, thì chắc là sẽ khó có được cái sự cảm tình của thị trường như là bây giờ. Và cái nguyên tắc thứ hai là trong tất cả hoạt động của Gojek thì làm thế nào mình có thể mang lại được cái giá trị cho các đối tác của mình. Thì đối với Goka là các bác tài,
Đối với GoRide, GoFood thì cũng là các bác tài, nhưng còn là các đối tác nhà hàng nữa. Thì đối với cả Gojek thì có hai cái nguyên tắc đấy là luôn là bất biến. Mọi thứ khác thì đều có thể thay đổi. Với cái cách tư duy như vậy thì Gojek triển khai cái chương trình GoCar vừa rồi. Cảm ơn anh Đức đã chia sẻ. Và nếu mà mình nhìn vào tương lai xa hơn một chút, khoảng 3 tới 5 năm tới thì anh đánh giá thị trường Việt Nam có những tiềm năng gì trong lĩnh vực ride sharing dành cho xe hơi, dịch vụ xe hơi 4 bánh? Mình thì nghĩ là mảng gọi xe ở trong vài năm tới thì chắc chắn là vẫn sẽ còn phát triển khá là nhanh. Việt Nam là một quốc gia trẻ, hiện nay độ tuổi trẻ rất là cao. Với cái tỷ lệ sử dụng smartphone ở hai thành phố lớn Hà Nội, Hồ Chí Minh thì nếu mình nhớ không nhầm là lên đến 60%. Và cái sự phát triển kinh tế của Việt Nam thì trong các quốc gia ở trong khu vực thì hiện nay đang thuộc dạng là nhanh nhất, nên là cái nền kinh tế mà điện tử digital của Việt Nam theo những cái báo cáo mà mình đọc được thì nó vẫn sẽ còn tiếp tục tăng trưởng 30-40% trong những năm tiếp theo. Và nếu không nhầm thì đến 2025 là đạt con số khoảng đâu đó cỡ khoảng 50 tỷ đô. Thì cái thị trường ở cái tầm gọi là vĩ mô nhất thì mình nhìn thấy một cái xu thế mà nó rất là rõ ràng và về tốc độ tăng trưởng. Riêng với ngành gọi xe thì mình cũng nghĩ là vẫn còn rất là nhiều dư địa. Đấy cũng là một phần lý do mà Gojek không nghĩ là mình khi đặt chân vào thị trường mình phải quá quan tâm đến việc cạnh tranh, bởi vì là còn rất là nhiều khoảng trống ở trong thị trường, còn rất nhiều các nhóm khách hàng mà nhu cầu của họ chưa được đáp ứng hết, thì mình tập trung vào việc mình phát triển và nở rộng cái thị trường đó ra, thay vì việc là tìm cách để giằng kéo một cái phần thị trường mà nó chưa thật sự là được khai thác hết. Thì đấy là cái góc nhìn của mình về cái tiềm năng của thị trường. Mình nghĩ là mảng gọi xe sẽ còn phát triển khá là mạnh. Nhu cầu đi lại của mọi người thì càng ngày càng nhiều, và cái xu thế nhất là với GoCar thì cái mối quan tâm sức khỏe thì sẽ khiến nhiều người chuyển từ việc là đi xe hai bánh hoặc là đi các phương tiện công cộng sang việc gọi xe ô tô để có một cái không gian nó gọi là riêng tư hơn và bảo vệ cho bản thân tốt hơn. Cảm ơn anh đã chia sẻ. Và tiếp theo thì Ruby muốn hỏi rộng ra một chút xíu hơn. Ngoài GoCar thì bức tranh chung của Gojek, Ruby biết là mình có một cái tam giác vàng các cái mảng hoạt động di chuyển, thực phẩm và tài chính, đúng không ạ? Thế thì cái tam giác vàng đấy sẽ tiếp tục phát triển như thế nào đối với Gojek trong những năm tiếp theo? Ba cái đỉnh của tam giác vàng đó thì là ba mảng dịch vụ quan trọng nhất để giúp duy trì một cái hệ sinh thái, trong đó gồm các bác tài, các đối tác nhà hàng và một lượng user. Và từ một cái hệ sinh thái như thế thì có rất nhiều các cái dịch vụ mà Gojek đã triển khai thành công ở Indo để bổ sung và mang lại nhiều giá trị cho những thành phần của hệ sinh thái đó. Ví dụ như với các bác tài chẳng hạn, thì Gojek nhận thấy là với GoRide, các bác tài mới chỉ có được cái lượng đơn hàng vào khung sáng và cuối giờ khi mà khách đi làm và đi làm về thôi. Thì Gojek quyết định là ra GoFood để họ buổi trưa họ có thêm một cái lượng đơn hàng. Thì sau GoFood thì Gojek lại bảo là thế thì khoảng giữa buổi sáng và buổi trưa thì các bác tài đang không có việc gì làm, thì họ lại ra thêm GoSend, họ ra thêm GoShop và vân vân. Thì các dịch vụ cứ lần lượt bổ trợ cho nhau và nó xoay quanh một cái hệ sinh thái gồm có ba cái nhóm đối tượng đấy chính. Thì cách phát triển của Gojek ở Việt Nam thì cũng sẽ tương tự là với 2021 thì Gojek đã gần như là hoàn thành xong việc đặt cái nền móng là ba cái tam giác đó, với sự ra đời của GoCar Protect là cái bổ sung cho việc vận chuyển, và cũng đã ra mắt được hình thức thanh toán không tiền mặt, là cái viên gạch đầu tiên của mảng tài chính. Thì những cái dịch vụ tiếp theo thì nó sẽ xoay quanh và tương tác và bổ trợ cho những cái dòng sản phẩm chính này. Nó sẽ không đi quá xa ra khỏi ba cái mảng này. Rất là vui được nghe những chia sẻ của anh Đức. Ruby đang làm startup mà Ruby nghe những chia sẻ của anh Đức, mặc dù là Gojek không phải là một công ty startup mới nữa rồi, là một công ty rất là lớn rồi, nhưng nghe những chia sẻ của anh Đức, Ruby học rất nhiều điều về mặt suy nghĩ để mình có thể ứng dụng được vào trong công việc của mình. Có một thông điệp gì đấy về Gojek mà anh Đức muốn chia sẻ tới tất cả cộng đồng người dùng và khách hàng ở Việt Nam không ạ? Này thì có.
Việc Gojek lựa chọn ra mắt GoCar Protect một phần là muốn đưa ra trực tiếp, bản thân Gojek đưa ra một giải pháp để giúp cho người dùng thành phố có sự an toàn cao hơn. Nhưng mà cũng muốn là một cái thông điệp muốn gửi đến cho tất cả mọi người ở hai góc. Thứ nhất là trong mọi cái thời điểm khó khăn và nguy cơ nhất thì sẽ luôn luôn tiềm ẩn những cơ hội. Và nếu mình không ngay lập tức mình từ bỏ và mình nhìn xem mình có thể khai thác cái nguy cơ đấy như thế nào, thì mình sẽ có thể tìm ra được những giải pháp khiến cho mình trở thành tốt hơn, hoàn thiện hơn và cạnh tranh tốt hơn. Đấy thì Gojek chính là một cái minh chứng đó, là giữa đại dịch thì thay vì việc là mình quá lo sợ và mình tập trung vào việc là mình đang bị gián đoạn kinh doanh, kế hoạch của mình phải thay đổi quá nhiều và giờ mình phải làm sao, thì Gojek tập trung vào việc đáp ứng đúng cái bài toán của thị trường lúc đó, và ra đời với GoCar Protect và trở thành một cái phiên bản tốt hơn và đáp ứng được tốt hơn cho nhu cầu của thị trường. Cái thứ hai, cái thông điệp thứ hai mà Gojek muốn truyền tải đấy là đối với cái đại dịch lần này thì Gojek rất là mong muốn là tất cả các doanh nghiệp khác, không chỉ trong lĩnh vực gọi xe, thì hãy đề cao cái tiêu chuẩn về an toàn và sức khỏe, không chỉ cho người dùng mà với cả nhân viên, với cả các đối tác của mình, để tất cả cùng nhau tạo ra cái sự bảo vệ cộng đồng. Như vậy thì Việt Nam sẽ sớm khỏi bệnh và mọi thứ sẽ quay trở lại bình thường và mình sẽ có một cái nền kinh tế nó tốt hơn. Hai phần chia sẻ rất là thú vị và rất là hay ạ. Cái phần chia sẻ đầu tiên của anh Đức chắc là những ai đang làm kinh doanh sẽ rất được truyền cảm hứng khi mà được nghe phần chia sẻ đó. Lấy Gojek là tấm gương đã vượt qua rất là nhiều thử thách và tìm ra được những giải pháp rất là thông minh, sáng tạo trong những thời điểm khó khăn và nguy cơ. Còn phần thứ hai đó là về bảo vệ sức khỏe cho những người xung quanh mình, tôi nghĩ là nó vô cùng quan trọng, và đấy cũng là bài học mà mặc dù trong đại dịch thì không ai mong muốn dịch xảy ra, nhưng là một bài học sáng mà chúng ta học được thông qua câu chuyện về đại dịch vừa qua, và nó vẫn tiếp tục diễn ra sắp tới nữa, chưa kết thúc như anh Đức nói. Có thể trong vài năm tới mình vẫn phải sống chung với dịch và sức khỏe vẫn là quan trọng nhất. Phần tiếp theo thì Ruby có một vài câu hỏi vui và nhanh cho anh Đức, không liên quan nhiều đến công việc nữa, mà sẽ liên quan nhiều hơn tới anh Đức là một người lãnh đạo và một con người bình thường. Thì câu hỏi đầu tiên dành cho anh Đức đó là nếu như mà anh Đức nghĩ tới một cái lời khuyên gì đấy trong sự nghiệp của mình, ai đó đã khuyên mình một lời khuyên mà lời khuyên này thực ra là dở thì lời khuyên đó là lời khuyên gì ạ? Chắc là từng có một nhà đầu tư và khuyên mình, hồi đó mình làm startup, là không nên, mình xin phép không nói cụ thể, là không nên làm một cái dự án mà đợt đấy bọn mình đang làm, mà tập trung vào một cái dự án khác, vì dự án khác đó mang lại nhiều lợi nhuận hơn. Nhưng cái dự án đó thì không đúng với đam mê của cái tập thể, của cái startup của mình hồi đó, và cũng như là nó không thật sự mang một cái tính chất gì đó đổi mới về mặt công nghệ, là một cái giải pháp rất là truyền thống và không có một cái sự sáng tạo ở trong đấy, cũng như là nó không đúng với đam mê của tập thể. Thì hồi đấy bên mình cũng rất là đề cao cái giá trị đầu tiên là mình phải đam mê cái công việc mình làm. Nếu mà mình cảm thấy mình không còn đến nhiệt huyết, không có cái đam mê thì mình không nên làm. Hồi đấy tư duy thì cũng của các bạn trẻ mà, nên là khi mà có một nhà đầu tư khuyên là mình từ bỏ cái dự án đấy thì tất nhiên sau một thời gian suy nghĩ thì mình cũng không làm. Nhưng mà mình nghĩ đấy là một trong những lời khuyên mà gọi là dở nhất được. Ruby nghĩ là những ai đang trong hành trình khởi nghiệp mà có gặp các nhà đầu tư tiềm năng, và thậm chí là những nhà đầu tư đã đầu tư vào mình rồi, thì một trong những kỹ năng rất là quan trọng đó là phải biết đâu là lời khuyên đúng và lời khuyên không đúng cho mình. Đôi khi nó là dở, nhưng đôi khi chắc chắn là dở, nhưng mà nó có đúng cho mình hay không. Thì câu chuyện của anh Đức khiến cho Ruby nhớ tới điều đấy. Thực ra là Ruby cũng đang đối diện với những lời khuyên, rất nhiều lời khuyên, mỗi người khuyên một kiểu và ai cũng đúng, nhưng mình vẫn phải lựa chọn ra cái nào đúng cho mình. Thế một cuốn sách mà anh Đức đọc và anh Đức thấy là nó thay đổi hay là nó ảnh hưởng tới mình rất là nhiều là cuốn sách nào ạ? Đấy là quyển sách, một trong những quyển sách kinh doanh đầu tiên mình đọc khi mới ra trường và trước khi về Việt Nam làm startup, là quyển Tỷ phú bán giày của Tony Hsieh. Thì trong đó có hai cái mà mình vẫn luôn luôn áp dụng cho đến bây giờ. Thứ nhất là cái tư duy về customer service. Quyển Tỷ phú bán giày thì nói rất là nhiều về việc làm thế nào để mang được đến customer service tốt, để mang đến trải nghiệm khách hàng tốt. Thì trong tất cả các công việc mình làm cho đến tận ngày hôm nay thì luôn luôn là bài toán mình tư duy và nghĩ đầu tiên về là làm thế nào để mình có thể cải thiện được cái customer service, cái chất lượng trải nghiệm của khách hàng.
Và cái thứ hai là làm thế nào để xây dựng một cái văn hóa của công ty mà khiến cho mọi người có thể đoàn kết, có thể chia sẻ những cái giá trị cốt lõi với nhau, và vì thế có một cái tập thể nó mạnh hơn. Thì hai cái bài học đấy mình đọc quyển sách đấy khá là nhiều lần và rất là tâm đắc và luôn luôn áp dụng cho đến tận ngày hôm nay. May quá Ruby chưa đọc cuốn này. có thêm một cuốn sách nữa cho vào trong wishlist. Điều gì truyền cho anh cảm hứng cho cuộc sống mỗi ngày? Trong cuộc sống nói chung, những lúc mà mình cảm thấy có nhiều cảm hứng nhất để làm một cái gì đấy là đứng trước những cái thử thách khó, một cái gì đấy mà mình đang muốn làm mà mình cảm thấy là phải mất nhiều thời gian, phải rèn luyện, để mà có thể đạt được cái mục tiêu đó, thì mình sẽ cảm thấy rất là thích và sẽ sắn tay lên để làm. Cụ thể hơn với cả công việc là mình được nhìn thấy cái sự trưởng thành của đội ngũ nhân viên. Thật sự là đấy là một cái điều mà mình rất là cảm thấy tự hào trong vòng 1 năm vừa qua, khi mà có những cái khó khăn như vậy thì nhìn đội ngũ của Gojek như vừa rồi mình kể, là có những bạn thậm chí là làm việc đến đêm thì đã có nhiều bạn rồi, nhưng mà có những bạn bị F0 là đã bị Covid rồi, nhưng mà vẫn làm việc đến tận đêm hôm để có thể lo lắng được cho đấy việc vận hành xuyên suốt của các bao tài, có thể đảm bảo cho các bao tài có một cái nguồn thu nhập ổn định, và họ vượt qua tất cả những cái đấy trong vòng 1 năm vừa rồi và duy trì được cái ngọn lửa, cái tinh thần chiến đấu ở trong tập thể. Thì đấy là một cái điều mà khi mình nhìn vào các bạn thật sự đang chiến đấu quyết liệt như vậy thì mình cũng cảm thấy là mình cũng phải chiến đấu, mình không thể để lùi lại phía sau được. Cái đấy nó sẽ là một cái bài toán khó, và một đội ngũ nhiệt huyết thì nó sẽ luôn luôn truyền cảm hứng cho mình. Và tới đây thì Ruby xin phép được kết thúc chương trình Vietnam Innovators. Rất vui có cơ hội để gặp lại anh Đức và trao đổi với anh Đức những đổi mới của cá nhân anh Đức và của Gojek trong thời gian vừa qua. Cảm ơn Ruby rất là nhiều, cảm ơn chương trình một lần nữa. Tháng 8 2021, trong bối cảnh dịch Covid-19 đang diễn biến vô cùng phức tạp tại thành phố Hồ Chí Minh, Gojek đã quyết định ra mắt dịch vụ gọi xe công nghệ GoCar để phục vụ vận chuyển miễn phí lực lượng y tế tuyến đầu chống dịch. Cùng với việc triển khai GoCar, Gojek đã đưa ra một tiêu chuẩn mới về an toàn sức khỏe cho ngành gọi xe công nghệ nói riêng và vận tải công cộng nói chung, khi tất cả xe thuộc dòng GoCar Protect đều được trang bị đồng bộ màn chắn và máy lọc không khí. Ngày 18 tháng 11 năm 2021, khi thành phố Hồ Chí Minh nới lỏng giãn cách, Gojek đã công bố chính thức ra mắt GoCar Protect cho đông đảo người dùng thành phố Hồ Chí Minh. Các bạn có thể nghe bản đầy đủ của podcast này tại playlist Vietnam Innovators phiên bản tiếng Việt trên kênh Spotify và Apple Podcast. Đừng quên nhấn subscribe các kênh của Vietcetera để nghe thêm về câu chuyện của những nhà đổi mới. Hello các fan cứng của Vietcetera. Tin vui cho chúng ta là ứng dụng Vietcetera hiện đã có đầy đủ cả 2 phiên bản, iOS trên App Store và Android trên Play Store. Hãy tải ngay về điện thoại để dễ dàng đón đọc những nội dung mới, đón nghe những podcast mới mỗi ngày nhé!